Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 18, sau khi Tần Vũ dâng lên Tử Huyền Phủ và huyện Linh Kính, anh ấy vẫn bị Chu Hiển đánh bại nhờ mối quan hệ con ông cháu cha. Ngày hôm sau tại đại điện, Tần Vũ và đông đảo mọi người cũng đã có mặt, bởi vì là hai người chiến thắng 2 vòng, thế nên vòng thứ 3 này chỉ còn Chu Hiển và Tần Vũ sẽ thi đấu. Ở vị trí trung tâm, Khương Phạm trên tay là 2 quyển trục, trong đó có ghi chép lại đề tài của vòng tuyển chọn thứ 3. Ngay sau đó, ông liền đưa nó cho Tần Vũ và Chu Hiển để cả hai cầm lấy. Nhận nó, hai người liền cung kính hành lễ. Tuy nhiên, khi đứng dậy, ánh mắt cả hai lại nhìn nhau đầy sát ý. Cuối cùng xong xuôi, tất cả lại một lần nữa rời khỏi đây. Không lâu sau, trở về Lua Phạt Thành, hai cha con Chu Hiển lại tiếp tục cùng nhau bàn mưu kế cho vòng tuyển chọn thứ 3. Có vẻ như vòng thi đấu thứ 3 này, hai cha con hắn định mời luyện khí tông sư về để luyện chế nhị lưu Hồng Mông Linh Bảo. Chính vì thế, Chu Hiển liền được cha hắn sai đi tìm nguyên liệu, đồng thời đi tìm luyện khí tông sư về để trợ giúp. Còn ở tại phủ đệ của Tần Vũ, trong lúc anh ấy đang rất tức giận thì Khương Lan Thúc đã liền đi tới để gặp anh ấy. Ngay sau đó, hai người cũng liền cùng nhau trò chuyện về việc vòng thi đấu thứ 3. Theo suy nghĩ của Tần Vũ, anh ấy còn 2 món nhất lưu Hồng Mông Linh Bảo. Tuy nhiên, anh ấy lại muốn để nó cho Lập Nhi sau này sử dụng. Bởi vậy, anh ấy quyết định sẽ tự mình luyện chế. Đến đây, Khương Lan Thúc muốn lấy ra cổ thiếp mộc thụ bên trong ẩn chứa Hồng Mông linh khí để tặng nó cho Tần Vũ, trợ giúp anh ấy luyện khí. Cũng vì thế, Tần Vũ vô cùng cảm động. Mặc dù vậy, thứ đó lại quá quý giá, anh ấy không thể nhận được. Vì lẽ đó, Tần Vũ đã từ chối. Tiếp theo, Tần Vũ cũng nói cho Lan Thúc biết mình đã có hồng đồng cổ thụ gần so sánh được với cổ thiếp mộc thụ, vì vậy mọi người không cần lo lắng. Thế nhưng cũng có một vấn đề, với nhiêu đó vẫn là chưa đủ. Cuối cùng, Lan Thúc vẫn là phải tặng cho Tần Vũ vài món Hồng Mông Linh Bảo để trợ giúp. Cũng trong lúc đó, ở tại nơi khác, Khương Nghiên rất nhanh đã mang tin tức Tần Vũ thua cuộc trong vòng thi đấu thứ 2 nói cho Khương Lập. Biết được tin đó, Lập Nhi không chậm trễ, cô ấy liền cùng Khương Nghiên đi tới chỗ Lan Thúc để hỏi thăm tình hình. Vừa hay khi nàng đi tới thì gặp Tần Vũ và Lan Thúc cũng vừa đến. Ngay lập tức, gặp nhau cả hai đã liền trao cho nhau cái ôm nồng thắm. Xong xuôi, nói vài lời an ủi, cả hai mới cùng Lan Thúc bàn bạc. Cuối cùng, Tần Vũ chọn lấy 7 món tam lưu Hồng Mông Linh Bảo để sử dụng. Tiếp theo, bàn bạc với Lan Thúc một chút, Tần Vũ cùng mọi người cũng liền bắt tay vào quá trình luyện khí của mình. Rất nhanh, Tần Vũ lấy ra 7 kiện hồng mông từ chỗ Lan Thúc và 2 món của mình rồi ném thẳng nó lên không trung. Xong xuôi, Tần Vũ lấy ra một khúc cây bên trong có chứa hồng mông linh khí rồi ném nó vào vị trí trung tâm của trận pháp. Ngay lập tức, một sợi dây kết nối cũng liền thành hình, từng món hồng mông linh bảo sáng lên rồi xoay quanh cây gậy ở trung tâm. Cứ thế, thời gian trôi qua, dưới sự biến ảo của Tần Vũ, mọi thứ ngày càng trơn tru, quá trình luyện khí diễn ra hoàn toàn như ý muốn. Chẳng những vậy, để luyện chế ra Hồng Mông Linh Bảo có phẩm chất tốt nhất, trong quá trình ấy, Tần Vũ còn dùng cả không gian để tu luyện. Cầm cây chùy trong tay, anh ấy không ngừng đánh ra, thậm chí Tần Vũ còn dẫn theo cả lôi điện đánh xuống để rèn khí. Để rồi cuối cùng, một kiện nhất lưu Hồng Mông Linh Bảo cũng được hoàn thành. Ngay tức khắc, trên trời dị tượng liền xuất hiện, lôi kiếp phóng xuống. Đáng tiếc, nó vẫn bị Tần Vũ một đường phá tan. Cứ thế, một món Hồng Mông Linh Bảo hiện ra, rồi theo từng dòng khí đi vào, nó cũng dần sáng lên. Nhìn xích huyết quyền trượng trên tay, Tần Vũ vô cùng hưng phấn. Cũng trong lúc đó, ở tại Lua Phạt Thành nơi phủ kín lôi điện, vị luyện khí tông sư mà cha con Chu Hiển mời tới vẫn đang tiến hành tu luyện. Chẳng mấy chốc, ở nơi đó, từng luồng ánh sáng đã lóe lên, thế nhưng cũng không biết người này đã thành công luyện chế món bảo vật gì. Bên ngoài, Chu Hiển chăm chú quan sát. Tuy nhiên, khi dị tượng phía xa phát sinh, hắn liền đoán Tần Vũ đã luyện chế ra nhất lưu Hồng Mông Linh Bảo thì tức giận. Còn Tần Vũ, rất nhanh, anh ấy đã đi ra bên ngoài và đem kiện nhất lưu Hồng Mông Linh Bảo cho Lan Thúc và Lập Nhi xem. Nhìn món bảo vật này, mọi người không khỏi kinh ngạc. Chẳng những vậy, sau khi thấy dị tượng xuất hiện, rất nhiều người cũng tới. Lần này còn có cả Khương Phạm, cha của Lập Nhi đến xem thử. Vừa thấy con gái ở đây, ông liền hiểu hai người đã quen nhau từ trước. Biết Tần Vũ luyện chế ra kiện nhất lưu Hồng Mông Linh Bảo kia, ông vui sướng vô cùng. Và tất nhiên, toàn bộ những vị thần vương khác lát sau cũng đã tới. Những người này, họ đến đây cũng là vì món nhất lưu Hồng Mông Linh Bảo này. Phải biết rằng, chỉ cần có nó trong tay, người đó gần như sẽ vô địch đồng cấp. Chính vì thế, ai ai tới đây cũng đều muốn kết thân với Tần Vũ, bởi vì họ biết tương lai Tần Vũ chính là tân thượng thần mới tại thần giới. Cứ như vậy thời gian qua đi, chẳng bao lâu sau, tất cả đã có mặt ở tại đại điện rộng lớn, nơi sẽ tuyên bố người thắng cuộc cuối cùng. Và liệu rằng ai sẽ là người thắng cuộc? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!